Xin chào quý cô chú, anh chị và các bạn. Hôm nay mẹ mình nấu cơm trưa cho gia đình. Có thịt heo kho, canh chua cá lóc và cá diêu hồng chiên. Đây là nguyên liệu đã được sơ chế xong. Nhà mình thường rất thích ăn heo cá lóc nên mẹ mình sơ chế phần ruột rất là kỹ. Đầu tiên mẹ mình sẽ nấu canh chua. Món này nhà mình nấu cũng rất là đơn giản thôi. Muối đường. Canh chua là phải nấu ngọt. Cá chín là mình vớt cá ra. Cá này mình bỏ hành vào ăn. Tiếp theo là mẹ mình sẽ chiên cá diêu hồng. Món này sẽ ăn kèm với nước mắm chua ngọt nha các bạn. Cuối cùng là món thịt heo kho. Đầu tiên là khèo nước màu. Bây giờ mình sẽ nêm nếm gia vị cho vừa ăn.
Bữa trưa mẹ mình nấu xong rồi, mời mọi người ăn cơm với gia đình mình nha. Video nấu cơm trưa của mẹ mình đến đây là kết thúc rồi. Mọi người nhớ like, share và đăng ký kênh để ủng hộ gia đình mình nha. Cảm ơn mọi người. Bye bye.